Tuổi thơ ùa về, anh em hồi bé bắt được con này là thích lắm rồi này. Trẻ con bây giờ chắc không biết được. Ngựa lâu lắm nhưng chưa bắt được. Bò đâu đấy? Thả nó về tự nhiên. Thôi, vào chết đấy. Trẻ con thành phố chắc không biết được. Thế hệ bây giờ thì không thể biết được. Cây trứng cá tốt quá.